Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi cường địch bất ngờ bao vây học viện Sử Lai Khắc thì Huyền lão lập tức dẫn theo hơn 30 vị trưởng lão bay lên không trung ngạnh kháng. Lúc này, trên bầu trời Sử Lai Khắc xuất hiện gần 60 cường giả, ít nhất những người này thực lực phải đạt 8 hồn hoàn trở lên. Khung cảnh này khiến cho không chỉ thành Sử Lai Khắc mà cả giới hồn sư đều phải chấn động. Trước tình hình ấy, vị trưởng Ngôn Thiểu Triết lập tức đưa Hoắc Vũ Hạo, Phương Đông và Tiêu Tiêu đến Hải Thần Các. Trên không trung, sau một hồi lời qua tiếng lại, Huyền lão và người đứng đầu đám cường địch kia bắt đầu lao vào nhau quyết chiến. Chỉ thấy thân hình nhỏ bé của tên kia nháy mắt biến lớn, nương theo đó, chính hồn hoàn trong phút chốc bạo phát ra, khiến toàn bộ mọi người đều thất kinh. Ở phía đối diện, Huyền lão cũng phóng thích ra hồn hoàn của mình, nhưng mà thoạt nhìn thì tổ hợp hồn hoàn của ông còn kém hơn lão gia hỏa kia một chút. Ngay khi hai đòn công kích va chạm, một tiếng nổ ầm ầm bạo phát. Hoắc Vũ Hạo rõ ràng thấy được cả hai người đều sử dụng một tầng kết giới để khống chế phạm vi vụ nổ. Xem ra, lão gia hỏa kia cũng không thật sự đến đây để giao chiến. Đứng phía dưới quan sát trận đấu đỉnh phong của hai người, Phương Đông quay qua Hoắc Vũ Hạo nghi vấn hỏi: "Uy áp thật là mãnh liệt, người kia vừa dùng là vũ hồn chân thân sao?" Dĩ nhiên, Hoắc Vũ Hạo không đủ kiến thức để có thể trả lời câu hỏi này, nhưng Mục lão ở bên cạnh thì có thể. Ông trầm giọng nói: "Đó không chỉ đơn giản là vũ hồn chân thân, mà đúng hơn là trạng thái hồn lực dung nhập vào vũ hồn chân thân, nói cách khác chính là vũ hồn bản thể. Người mà các con nhìn thấy kia là Độc Bất Tử, hắn ta là tông chủ bản thể tông, thực lực 98 cấp, ngang bằng với Huyền lão. Tuy nhiên, nhìn tình hình hiện tại, có lẽ Huyền lão phải chịu thua thiệt một chút rồi." Nói xong, ông nhìn về phía Hoắc Vũ Hạo âm trầm hỏi: "Hài tử, lần này Độc Bất Tử đến là vì con, linh mâu của con chính là vũ hồn bản thể, nếu được bản thể tông bồi dưỡng, ta tin con sẽ mau chóng trở nên cường đại." Về mặt học viện chúng ta thì có ưu thế bồi dưỡng hồn sư, có vũ hồn cực hạn, quyết định đi hay ở, con cho ta một đáp án để ta thương lượng với bọn chúng. Dĩ nhiên, Hoắc Vũ Hạo không chần chừ nói sẽ ở lại. Nghe câu trả lời của hắn, Mục lão vô cùng hài lòng. Ngước mắt nhìn lên không trung, Huyền lão đã bị Độc Bất Tử đánh lui về sau mấy bước. Lúc này, lão gia hỏa kia không tiếp tục động thủ mà thu tay về, sau đó nói ra mục đích đến đây là đưa Hoắc Vũ Hạo trở về tông môn, nếu không chịu giao người, lão ta sẽ phát tán kịch độc, hạ sát toàn thành Sử Lai Khắc, đến lúc ấy, Huyền lão cũng không đủ sức ngăn cản. Nghe vậy, sắc mặt Huyền lão ngưng trọng, bỗng trở nên khó coi vô cùng. Nhưng mà cũng đúng lúc ấy, một thanh âm già nua tràn ngập uy lực vang lên: "Huyền tử không cản được người, còn lão phu thì sao?" Nương theo thanh âm kia vang lên, một cột sáng hải thần chi quang bất ngờ phóng lên cao. Lúc này đến lượt Độc Bất Tử tái mặt, lão ta vẫn còn nhớ lệnh huynh của mình là tông chủ đời trước đã bỏ mạng sau cuộc chiến với Mục lão. Không ngờ đã nhiều năm như vậy mà vị Long Thần Đấu La này vẫn còn sống. Trên không trung, Mục lão đã tạo một tầng ngăn cách âm thanh với bên ngoài. Lão nói cho Độc Bất Tử biết Hoắc Vũ Hạo chính là đệ tử của ông, nếu còn cố chấp muốn đem người đi thì ông cũng không ngại san bằng bản thể tông. Nghe vậy, Độc Bất Tử cũng quyết định rút lui, nhưng lão ta cũng tuyên bố: "Hoắc Vũ Hạo còn ở học viện một ngày thì ta sẽ bỏ qua một ngày, nhưng một khi ra khỏi học viện, còn muốn chạy thoát cũng phải xem khả năng của hắn." Nói rồi, lão ta cũng dẫn theo hơn 20 vị cường giả của bản thể tông quay người rời đi. Sau khi đám người kia rời khỏi, Mục lão phái viện trưởng Ngôn Thiểu Triết đi trấn an người dân trong thành, còn ông cùng Huyền lão và ba người Hoắc Vũ Hạo thì vào bên trong Hải Thần Các nói chuyện. Thấy Huyền lão vẫn còn cay cú vì vừa rồi để Độc Bất Tử chiếm thế thượng phong, ông đã giúp Huyền lão khôi phục lại bình tĩnh. Sau đó, bởi vì đã nói với tên gia hỏa của bản thể tông kia là nhận Hoắc Vũ Hạo làm đệ tử quan môn, nên sau đó dưới sự thúc giục của Huyền lão, Vũ Hạo đã liền quỳ xuống bái sư. Sự việc này qua đi, Mục lão bất ngờ cảm nhận được một cỗ khí tức của cường giả phong hào đấu la đang có mặt ở Sử Lai Khắc học viện. Ông âm trầm nói: "Độc Bất Tử vừa đi thì lại có kẻ khác tới, hôm nay thật là náo nhiệt mà." Nghe vậy, như cảm nhận ra điều gì đó, Huyền lão lập tức lên tiếng: "Để ta đi gặp hắn." Mục lão phất tay, thanh âm cũng đồng thời vang lên: "Không cần, người tới là khách, người ra mời hắn ta vào đây." Cũng trong lúc ấy thì cách đó không xa, Kính Hồng Trần vừa mới quan sát trận đấu của Huyền lão và Độc Bất Tử liền không khỏi thất kinh. Lúc này ông ta không khỏi cảm thán, cũng may lúc đó không ra mặt cùng với đám người bản thể tông, nếu không e rằng sẽ phải chịu thua thiệt. Đang trong lúc Kính Hồng Trần mải suy nghĩ thì giọng nói của Huyền lão bất ngờ vang lên: "Sao hả? Đường là đường chủ Minh Đức Đường lại lén lút muốn giở trò gì ở học viện Sử Lai Khắc đây?" Nghe vậy, Kính Hồng Trần giật mình, lão ta đã dùng hồn đạo khí che giấu hơi thở mà không ngờ vẫn bị phát hiện ra. Để không bị mất mặt, lão lớn tiếng nói: "Đây là đạo đại khách của học viện Sử Lai Khắc các người sao? Nếu ông đã nhận ra ta thì hẳn là biết ta đến đây để lấy đồ." Huyền lão cười lớn đáp: "Ồ, nếu đã là khách thì mời vào trong nói chuyện." Lần này thì Kính Hồng Trần lại thất kinh lần hai, cư nhiên mời gã vào Hải Thần Các, e rằng vào thì dễ mà ra thì khó. Thế nhưng dưới sự khiêu khích của Huyền lão thì ông ta cũng bước vào đại sảnh tầng 1 của Hải Thần Các. Khi nhìn thấy Mục lão thì rốt cuộc Kính Hồng Trần cũng hiểu được lý do vì sao ban nãy bản thể tông lại chịu rút lui như vậy. Đến đây thì cũng hết tập 48 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.